ញ្ចឹងយើងមើលបន្តមកទៀតនៅក្នុង ledger account មក key account ledger ដែលបានបង្ហាញនេះអញ្ចឹងមានន័យថាយើងឃើញថាស្អីថយចុះស្អីកើនឡើងបាទអញ្ចឹងយើងមើលទៅយើងមានឃើញការ supply នឹងថយចុះប្រមាណបន្តមក supply expense នោះគឺកើនឡើងប្រមាណបាទដើម្បីទទួលបានវីដេអូថ្មីៗនៅក្នុងពេលខាងមុខទៀតនោះសូមចុចលើពាក្យ subscribe ហើយរួចចុចនៅលើរូបកណ្ដឹងអញ្ចឹង key account ដែលបង្ហាញនេះគឺជា key account នៅក្នុង ledgerបាទអញ្ចឹងយើងបានស្គាល់ហើយការពីយើងជំនាន់យើងរៀន T account គឺយើងបានប្រាប់ខ្ញុំបានប្រាប់យើងថា T account គឺវាមានពីរប្រភេទមួយលក្ខណៈជាតារាងមួយទៀតជាលក្ខណៈជា T account ដែល T account នេះគឺត្រូវបានប្រើប្រាស់សម្រាប់តែក្នុងការធ្វើការគណនាធម្មតាទេវាមិនមាននៅក្នុងប្រព័ន្ធ system ដែលត្រូវបានប្រើប្រាស់ជាទូទៅនោះទេបាទអញ្ចឹងយើងមើលមួយទៀតដែលតាក់ទងជាមួយនឹងធ្វើការ adjustment ដែរបាទតាក់ទងជាមួយនឹងការធ្វើ depreciation ខ្ញុំឧទាហរណ៍មួយគឺការធ្វើ depreciation អញ្ចឹងការធ្វើ depreciation នេះគឺយើងត្រូវបានយល់ដូចគ្នាថារៀងរាល់ខែគឺការធ្វើ depreciation ត្រូវបានកើតឡើងអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាខ្មែរយើងបកថា depreciation នេះគឺមានន័យថាការកាត់រំលោះអញ្ចឹងការកាត់រំលោះគឺសំដៅទៅដល់យើងធ្វើការកាត់រំលោះទៅលើឧបករណ៍ទាំង lain ដែលយើងអាចដែលយើងទិញមកពីប្រើប្រាស់បាននិយាយចំគឺចំពោះផ្នែកពួក fixed asset គឺយើងត្រូវតែធ្វើ depreciation បាទ intangible asset ក៏យើងអាចមួយចំនួនធ្វើ depreciation ដែរបាទដោយឡែកមានតែ land មួយទេបាទជាប្រភេទ asset ដែរ fixed asset ដែរប៉ុន្តែ land គឺមិនត្រូវបានធ្វើ depreciation នោះទេបាទអញ្ចឹងយើងមើលថាជាទូទៅបាទអ្នកនរអគ្នាបានឃើញរូបមន្តនៅខាងលើបង្ហាញនេះគឺលក្ខណៈជា straight line depreciation method អញ្ចឹងនៅក្នុង straight line depreciation method នេះគឺมันមានអីច្រើនលំមាក់ច្រើនទេគ្រាន់តែរូបមន្តរបស់គេនោះគឺគេគ្រាន់តែយក asset ដកជាមួយនឹង salvage value ចែកឲ្យ useful life អញ្ចឹង asset cost ចំចង់និយាយថា asset cost គឺជា asset ដែលយើងបានទិញឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំបានទិញឡានមួយគ្រឿងដែលមានតម្លៃ $10,000អញ្ចឹង $10,000ហ្នឹងឯងគឺជា asset cost បន្ទាប់មក salvage value បើជាខ្មែរគឺយើងបកថាអានឹងឯងគឺជាតម្លៃនៃការសំណល់តម្លៃនៃការសំណល់នឹងចង់សម្ដៅថាឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំមាន useful life នឹងឯងចំនួនឡានរបស់ខ្ញុំនឹងខ្ញុំប្រើខ្ញុំអាចសន្មតថា useful life របស់គាត់គឺ5ឆ្នាំមានន័យថាអាយុកាលនៃការប្រើប្រាស់នឹង5ឆ្នាំប៉ុន្តែក្រោយខ្ញុំអាច estimate បានថានៅពេលដែលខ្ញុំប្រើក្រោយ5ឆ្នាំទៅមានន័យថាវានៅសល់តម្លៃ1000ឧទាហរណ៍អញ្ចឹង1000នឹងឯងគឺគេហៅថា salvage value អញ្ចឹងដើម្បីគណនារក depreciation ប្រចាំខែប្រចាំឆ្នាំនោះគឺគេយកតម្លៃ $10,000ដកឲ្យ $1,000មកបានចែកជាមួយនឹង useful life ដែលខ្ញុំបាននិយាយមិញបាទគឺប្រហែលឆ្នាំអញ្ចឹងទៅ3ឆ្នាំ5ឆ្នាំអញ្ចឹងទៅអាស្រ័យទៅលើការកំណត់របស់ accounting standard នីមួយៗអាស្រ័យទៅលើ policy របស់ក្រុមហ៊ុននីមួយៗផងដែរអញ្ចឹងនៅក្នុង method ទាំង lain ដែលចាប់ដែលធ្វើការការរំលោះនេះគឺមានវិធីផ្សេងផ្សេងនេះជាច្រើនអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថានៅពេលដែលយើងជួបគ្នាតាក់ទងជាមួយនឹងរឿងនិយាយគ្នាអំពីរឿង fixed asset depreciation នៅក្នុង chapter ដែលនិយាយគ្នាអំពី fixed asset នៅពេលក្រោយនោះខ្ញុំនឹងលើកយកវិធីសាស្ត្រផ្សេងផ្សេងគ្នាមកហើយសូម្បីតែវិធីសាស្ត្រដែលប្រើប្រាស់នៅក្នុងពុនក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានោះក៏មានវិធីសាស្ត្រផ្សេងពីការប្រើប្រាស់របស់ក្រុមហ៊ុនដែរអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុនជាទូទៅគាត់ចូលចិត្តប្រើ straight line method ប៉ុន្តែរដ្ឋាភិបាលគាត់អាចចូលចិត្តប្រើ double decline method អីយ៉ាងបាទខ្ញុំនឹងនិយាយដោយ detail តកតងជាមួយនឹងចំណុចទាំងអស់នេះនៅពេលដែលយើងទៅដល់វគ្គដែលយើងនិយាយគ្នាអំពី fixed asset ជាមួយនឹងគ្នាបាទអញ្ចឹងយើងមើលថានៅក្នុងកន្លែងនេះបាទយើងមើលទៅលើtrial balance and adjusted trial balance របស់យើងយើងនឹងឃើញតម្លៃរបស់ furniture and fixture នោះគឺតម្លៃរបស់វាគឺ12,000បាទអញ្ចឹង12,000នោះគឺត្រូវបានគេយកមកសម្រាប់ធ្វើការគណនាហើយគេសន្មតថាអាសិតតម្លៃអាសិតហ្នឹងឯងគឺ12,000ហើយ salvage value នោះគឺត្រូវបានកំណត់តម្លៃ0បាទអញ្ចឹងការកំណត់តម្លៃ0ឬមួយតម្លៃកាកសំណល់នៅសល់ប្រមាណនោះវាអាស្រ័យទៅលើការដែលកំណត់ដោយក្រុមហ៊ុននីមួយៗអញ្ចឹងវាមិនអាចយកច្បាប់ឬមួយក៏អ្វីមួយយកមកកំណត់នោះទេប៉ុន្តែជាទូទៅជាបទពិសោធន៍នៅក្នុងការធ្វើការងារជាទូទៅក្រុមហ៊ុនតែងតែសន្មតថាអាសិតនោះឯងគឺមានតម្លៃ0នៅក្នុងពេលដែលវាអស់សុពលភាពនៅក្នុងការប្រើប្រាស់អញ្ចឹងនៅក្នុងប្រធាននេះបាទបើយើងមើលទៅបាទគឺនៅថ្ងៃទី31 January ឆ្នាំ2020
furniture and fixture nó ấy cứ nơi sau đầm lấy bao viết cứ mà mơn pi pon là đây mà mơn pi pon là này cứ cầm nót tha ca pra hạ sân ấy cứ ba rồi dạp pi học sập khai bản chứng rồi dạp pi học sập khai chứng bên đây thay useful life bao quát cứ học sập khai chứng đời sân thì dương thưa ca kẹt nia tới bên đây tha đầm lấy là bao sân bà cứ vô đọc pi pon đo ở số chạy ở học tập khai bên ấy dương khơi không đầm lấy không mà khai cứ đầm lấy pi rồi đà la chứng pi rồi đà la này ấy cứ chia đầm lấy depreciation nợ không khai mẹ cả ra cho năm pi pon mà pay bà mình to mà tiếc dương tới chọn trăm người tha nợ pi đại miễn depreciation cả láng nợ pi đại dương thưa depreciation account cả láng bà riêng đại sầm khăn chứng kiến lúc cứ tiện tôn chỉ mỗi nâng account mỗi tiếc tới ban bằng cả láng cứ dương ăn ai cho debit depreciation expense hay credit cứ từ reverse furniture and fixture account nội tệ chẳng kê bằng card mỗi tiết cứ kê bằng card bịa mỗi tiết đại nơi không balance sheet đại bịa này anh tập ban kê hai thà accumulated depreciation chẳng accumulated depreciation này cứ chia part để bịa cứ chia account part để bịa rồi mỗi cái hai thà contra account từ nữa account đang bọc quạt chẳng account đang bọc quạt mình cứ cái furniture and fixtures chẳng là bây để dương thưa ca ca kẹn nĩa miền đây ha dương nâng thưa create và dương nâng create nơi account mua xây tiết bằng cái nơi chat account mua xây tiết là dương hai thà accumulated depreciation bản chẳng accumulated depreciation ấy bản chẳng cứ vía thì tu tới cứ viên nơi khang credit side chúng ta phải đặt viên ca, product ca để ca lang chia phải trăm khai nó, chúng biên đây thay là phải đặt dương thuê adjustment từ lưu phải trả sân nút, cứ debit bao dương nâng ca lang nơi depreciation expense, và toàn mà credit bao dương nâng ca nơi account mới tiết, cứ dương hai thay accumulated depreciation, đây là accumulated depreciation nâng ấy cứ contra miền đây thay vía tùy chỉ môi nâng rưu môi có vía phải trăng tên nâng account mê là bao viên nâng ấy cứ furniture and fixtures bản chương dương mơ ha nơi không chi ở là khám cư dương ban ở bản nơi không chi ở là khám cư dương ban bằng cao nơi chi ở là khám mũi tiết đại dương hai thà accumulated depreciation chương chi tu tư nơi không account cư kê cho chất bằng bay account năng ai đau detail ưu ti ho thà bờ sân việc nhóm miền office equipment cư nhóm tư bằng cao account mũi tiết thà accumulated depreciation of equipment chẳng tờ of equipment bởi sao những cái furniture and fixture khi ông đang account bạn để phe mối tiết cứ accumulated depreciation of furniture and fixture chẳng từ bản chẳng cứ kê chỗ chất bằng cao chẳng ấy đam bay nghe sủa nơi không ca cầm nót tha thay đa một hòa sắt bằng mán đầm lấy accumulated depreciation nâng ao bằng mán chẳng kê còn là mơ balance sheet cái ai đo khi máu cái ai đăng tha à sắt nâng ấy nơi sau đầm lấy bảo viên bằng mán phù mà khang nơi khang debit sai mà khang thiết nơi khang credit sai còn tai pi account này cứ cả là nơi không balance sheet đôi kia đại lấy nếu bây giờ dùng thuê depreciation và trăm khái depreciation expense để cài lại những viên rốt châu tài cán income statements và rưu mối của P&L